Xin chào các bạn nhé. Hôm nay mình sẽ cùng mọi người đi tìm hiểu nốt về cái Newton để tạo ra được một hiệu ứng tách như này nha. Đó, mình sẽ làm ra một cái hiệu ứng mà cái tách mà nó sẽ đánh đung đưa cái chữ nó như này nha. Ok, thì nó hết sức là đơn giản thôi nha. Tiên chúng ta vào AI, các bạn vào AI các bạn tạo cho mình 3 cái tách như này nhá. Được chưa? 3 cái tách như này nhá. Đó. Và cái tâm ăn cho thì các bạn phải di chuyển cho nó hợp lý và tâm nhá. Tâm ăn cho nó phải di chuyển vào tâm nhá. Ok, ta tạo trước cho mình 3 cái tách như này nhá. Sau đó chúng ta vào Newton, khởi động nó lên, vào cái ứng dụng Newton, chúng ta phải tạo trước cho mình 3 cái tách như này nhá. Ok, ok, tiếp theo nữa là chúng ta sẽ nối từng tách cho nó nhá. Ví dụ như ở đây mình sẽ nối hai chữ Nguyễn Văn trước nhá. Đây, đó, mình sẽ chọn phím shift nhá, mình sẽ ấn vào đây, nó sẽ nối cho mình trước, được chưa? Tiếp theo là mình sẽ nối tên mình bên đây, được chưa? Đây. Đó, tiếp theo nữa thì là mình muốn ấn chữ Bính lên chữ ấy nhá, thì chúng ta phải ấn vào cái phím ký tự bên cạnh đây nha. Cái điểm đầu tiên là cái điểm tạo một cái điểm like là điểm bắt đầu, được chưa? Tiếp theo là muốn kết nối tiếp thì chúng ta sẽ ấn sang cái chức năng này nhá, ấn variable đây. Ok, bây giờ mình ấn thử cho mọi người cùng xem nha. Đó, nó cũng vẫn bị tụt xuống đúng không? Ok, bây giờ mình sẽ hướng dẫn mọi người chỉnh các chỉ số nha. Ok, trong cái Newton này mà mọi người muốn đổi cái background cho nó thôi. Ví dụ như đầu tiên đang như này, mọi người cảm thấy nó khó nhìn đúng không? Chúng ta chỉ cần nhấp vào đây thôi, chọn sang màu đen cho mình nhá. Ở đây thì mình đang thích cái màu đen cho nó dễ nhìn. Ok, mình sẽ đổi sang màu đen nó tạm thời như này nhá. Ok, ở đây nãy mình bị lỗi một chút nhá. Bây giờ mình sẽ phải nối lại các tách này nhá. Mình sẽ xóa hết đi để mình làm lại cho mọi người cùng xem. Đầu tiên là chữ Nguyễn và chữ Văn nhá. Mình sẽ kết nối vào một phát này, được chưa? Sau đó mình sang chữ Văn và chữ Bính, được chưa? Mình sẽ ấn vào đây một phát này. Tức là không được ấn sang nút này nhá. Nãy mình lộn nhá. Ok, mọi người chỉ ấn cái ký hiệu đầu tiên thôi để chúng ta tạo ra cái tách nó như này nhá, đây nhá mọi người nhá. Cách thứ hai nữa là chúng ta ấy như này nhá. Bây giờ mình xóa hết đi. Bây giờ mình sẽ giải thích với mọi người. Đó, chúng ta sẽ xóa hết đi, được chưa? Cách thứ ba là chúng ta ấn Ctrl A này. Rồi, chưa? Cái thứ ba ta chọn một phát, sau đó ta ấn vào cái ký hiệu thứ hai này thì lập tức là nó sẽ được như hình luôn nhá. Đó thì nó có hai cách, thì chúng ta có thể nối bằng các đường line như vậy trong Newton nha. Ok, sau đó chúng ta bấm vào cái ký hiệu này nhá, cái ký hiệu hình đi này, kiểu như nhịp tim ấy, được chưa? Ta nhấp vào. Ok, ở đây thì mình bắt đầu ví dụ như chữ Nguyễn chẳng hạn thì mình sẽ phải cho nó ở chế độ static đi, được chưa? Đó, khi chữ Nguyễn bắt đầu ở chế độ static nhá. Còn hai chữ Bính với chữ đây thì mình ở chế độ dynamic nha. Thì nó sẽ được ký hiệu như này nha mọi người. Đó, nó sẽ được đó, chúng ta có thể bật tắt nó như này nha. Đó, ok. Đó, như này nha mọi người. Ok, vậy qua bài học này thì mình đã giới thiệu với mọi người cái cách sử dụng thêm một chức năng nữa về Newton nhé. Nó giống như mấy cái bài tập về cơ kết cấu hoặc cơ học lý thuyết mà chúng ta được học ở các trường đại học về kỹ thuật. Đó, sẽ như vậy nhá. Ok, ở bài học tiếp theo thì mình sẽ cùng mọi người chia sẻ về cái cách mà cái bình xăng này nó chạy như thế này nhá. Đó, nó giống như cái phong cách trong làm phim hoạt hình nhá. Đây. Đó, ok chưa? Ở bài học tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn mọi người làm một cái bình xăng nó sẽ chạy như thế này nhá. Ok.